Phụ kiện điện thoại xịn sò, Vsen họ bán cả kho set này. Nhiều món công dụng cực hay, sướng điện thoại mà sướng cả tay người dùng. Nhân dịp thị trường, Vsen đang có chương trình giảm giá tới 90% cho mọi sản phẩm của mình đến hết ngày 31 tháng 10. Hãy nhanh tay sắm cho mình một món đồ ưng ý nhất nha ship nha. Vsen, ông trùm về phụ kiện điện thoại. Xin chào tất cả quý vị và các bạn cùng đến với chương trình Đàm Đạo Lịch Sử, một chương trình chuyên nói về lịch sử được phát vào lúc 21 giờ mỗi tối chủ nhật hàng tuần trên kênh của Tuấn Tiền Tỷ. Trong những ngày tháng oanh tạc trên bầu trời Việt Nam, một trong những người có cái kết thương thảm nhất có lẽ phải kể đến Trung úy Alvarez, phi công người Mỹ đầu tiên bị bắn rơi tại miền Bắc Việt Nam. Lúc bị bắt giam, anh mới chỉ 26 tuổi, mới cưới vợ được 6 tháng. Và để rồi sau khi bị bắt giam chưa được bao lâu thì anh phải dở khóc dở cười khi nhận được tin cô vợ trẻ của mình ở Florida đòi ra tòa ly dị để tìm hạnh phúc mới. Ngày đó, Mỹ cực kỳ ảnh hưởng khinh thường bộ đội Việt Nam vì nó hiểu rằng năm 1965 Liên Xô mới tài trợ vũ khí cho mình thì ít nhất phải một năm sau đó, những con người chưa từng nhìn thấy cái đài radio bao giờ mới biết sử dụng thành thạo tên lửa. Thế nhưng không ngờ, chỉ 3 tháng là bộ đội của ta đã bắn ầm ầm rồi. Chính vì thế mà máy bay Mỹ những năm 1965, 1966 rụng như sung. Theo tài liệu của phía Mỹ công bố thì cuối năm 1965, Mỹ đã có 61 phi công bị bắt. Đến năm 1966 thì trung bình cứ 10 ngày lại có 8 chiếc máy bay Mỹ bị bắn rơi và có thêm 86 phi công Mỹ được đăng ký tạm trú tạm vắng ở nhà tù Hỏa Lò. Ngày đấy, các phi công nhập khẩu vào Hỏa Lò có rất nhiều những câu chuyện cười ra nước mắt. Đầu tiên phải kể đến Richard Polken, một con người có khả năng lái máy bay đi thẳng vào nhà tù kinh điển nhất tại nước Mỹ. Trong chiến tranh thế giới thứ hai, lần đầu tiên ngồi lên máy bay thả bom vào nước Đức, ông đã bị bắn rơi và phải ngồi tù ở Đức 9 tháng. Cũng rút kinh nghiệm nhưng chưa được sâu sắc cho lắm. Đến khi sang Việt Nam thực nghiệm được vài giờ bay theo lệnh của cấp trên, ông lại tiếp tục bị gọi xuống mặt đất và phải ở trọ trong nhà tù Hỏa Lò suốt 10 năm. Câu chuyện của Richard Polken đã bi thảm rồi, thế nhưng vẫn chưa là gì so với câu chuyện của Robinson Rissner. Ông này là người hùng của nước Mỹ trong chiến tranh Triều Tiên với 109 phi vụ thành công, 3.000 giờ bay chiến đấu, một kỷ lục mà không phải phi công nhà nghề nào cũng có thể đạt được. Thành tích là thế nhưng khi sang Việt Nam, ông mới bay đến phi vụ thứ 5 đã bị bắn hạ. Mọi thứ nếu dừng ở đây thì sẽ chẳng có gì đáng nói. Thế nhưng ngay sau khi máy bay bị cháy, ông đã liền bay ra biển và được đội cứu hộ trên biển của Mỹ cứu vớt. Với được nguồn tư liệu đó, các thời báo lớn nhất của Mỹ như tờ Time chém gió như rồng, họ in cả ảnh của Trung tá Robinson Rissner to oạch trên trang nhất của mình và ca ngợi ông như một người hùng, một huyền thoại của không lực Hoa Kỳ. Thế nhưng sau khi lên báo chưa được bao lâu thì đến ngày 16 tháng 9 năm 1965, huyền thoại mà người Mỹ ca tụng đã bị bắn rụng tại Thanh Hóa và chuyển hộ khẩu về Hỏa Lò sống tận 7 năm rưỡi. Hay ở một chỗ là lần này thì truyền thông của Mỹ cầm như hến, không nói gì về huyền thoại của mình nữa cả. Ngày đó phi công Mỹ bị bắt ở Việt Nam quá nhiều. Hơn nữa, phi công Mỹ toàn là con ông cháu cha, tạo sức ép rất nhiều trên bàn đàm phán Paris. Thế nên Mỹ phải tìm đủ mọi cách để giải cứu họ. Việc tình báo lấy thông tin kiểu gì để xác định nơi tù binh ở thì chúng ta đã được biết quá rõ ở trong số trước. Thế nhưng việc tuyển chọn và rèn luyện binh lính để chuẩn bị cho cuộc tập kích như thế nào thì có lẽ không phải ai cũng rõ. Ngày đó, Mỹ tuyển chọn tất cả binh lính theo tinh thần tự nguyện. Không một ai có thể biết là mình sẽ đi đâu, mình sẽ làm gì và mình sẽ làm vì mục đích gì. Chỉ biết là cuộc tập kích lần này sẽ là cực kỳ vất vả. Sau khi có danh sách sơ bộ xong thì các chỉ huy sẽ ngồi lọc danh sách từng người một. Ông nào vừa cưới vợ, vợ đang mang bầu ngay lập tức bị gạch tên. Đơn giản bởi vì họ không muốn bất kỳ binh lính nào của mình mơ mộng đến hậu phương. Chỉ những người nào dồn được 200% tâm huyết của mình vào luyện tập thì lúc đó mới đủ điều kiện được chọn. Qua vòng tuyển chọn, binh lính Mỹ phải vượt qua vòng cuối cùng là vòng phỏng vấn. Vòng phỏng vấn này bản chất chả có tác dụng gì cho việc tuyển chọn cả. Thế nhưng nó là một phương thức đánh lừa chính những binh lính của mình, để chính họ là những người trong cuộc cũng không thể nào biết là mình sẽ được đào tạo để chuẩn bị cho một cuộc tập kích ở Việt Nam. Mỗi một người vào phỏng vấn sẽ được hỏi riêng một câu hỏi kiểu như: anh có biết trượt tuyết hay không? Người khác lại bị hỏi: anh có thể đi bộ trên sa mạc bao lâu mà không cần uống nước?
Hay những câu hỏi kiểu như da anh có dễ bị cháy nắng không? Anh có thể chịu được khi bị nhốt chung trong một phòng chật chội đông nghẹt những người Liban thích ăn tỏi sống nhưng lại sợ nước không dám tắm? Sau khi phỏng vấn xong, các chỉ huy biết rằng kiểu gì lính của họ cũng sẽ lại tụ tập lại với nhau và bàn tán xem cả lũ vừa được hỏi những câu hỏi gì để móc nối lại với nhau, tìm ra lời giải cho trận tập kích sắp tới sẽ diễn ra ở đâu. Cộng thêm dữ kiện tên chiến dịch là bờ biển Nga thì hầu như ai cũng đoán sẽ là một trận tập kích ở Trung Đông hoặc châu Phi gì đó, chứ không ai có thể nghĩ đến được đó là Việt Nam. Tất nhiên điều này chả có gì lạ cả, đơn giản bởi vì cuộc tập kích này nó được bí mật đến nỗi chỉ có những nhân vật chóp bu như Tổng thống Nixon, Cố vấn an ninh quốc gia Kissinger và một vài bộ trưởng của các bộ phận quan trọng mới có thể được biết. Còn những nhân vật như Nguyễn Văn Thiệu hay bất kỳ một tướng tá cao cấp nào dưới trướng của ông đều không biết được bất cứ một thông tin gì, ngay cả khi nó đã kết thúc. Việc trinh sát xem phi công đang bị giam giữ ở đâu, tuyển chọn và giữ bí mật như nào đã được hoàn tất. Bây giờ đến giai đoạn mà Mỹ bắt các binh lính của mình phải luyện tập một cách khốc liệt để chuẩn bị cho cuộc tập kích. Đối với đội người rời, để tránh radar phát hiện, họ phải bay thấp sát ngọn cây, bay theo kiểu ngoằn ngoèo dưới thung lũng các dãy núi trong nhiều giờ liền. Hai điều kiện này là cực kỳ khó đối với đội lái trực thăng rồi. Thế nhưng đối với đội lái những chiếc máy bay như C-130, nó còn khó gấp vạn lần. Bởi những loại như C-130 có nhiệm vụ đi dẫn đoàn, cần phải bay thật chậm và bay thấp để trực thăng còn bám theo. Điều này là bố của khó, bởi để đáp ứng được việc bay chậm thì cả 4 động cơ phải phối hợp với nhau một cách hoàn hảo. Nếu một trong 4 động cơ hoạt động không khớp thì khả năng bị rơi là rất cao. Mà với việc bay chậm và bay thấp như thế thì khi rơi không thể nào có đủ thời gian bật dù ra được. Mọi điều kiện trên đã quá khó, thế nhưng các phi công còn phải kèm thêm 2 điều kiện nữa, đó là bay vào ban đêm dưới ánh trăng mờ và không được sử dụng vô tuyến liên lạc. Điều đó có nghĩa là họ phải bay trong im lặng và đội hình phải bay sát nhau. Chỉ cần một sai sót nhỏ là máy bay có thể va chạm vào nhau, húc vào vách núi và đi vào lòng đất. Đó là nỗi khổ khi tập luyện của những người rời. Còn đối với đội ở dưới mặt đất thì họ phải tập luyện chuẩn chỉnh đến mức vị trí của mỗi người trong cuộc tập kích đều phải chuẩn xác đến từng giây, chuẩn xác đến từng cm. Người nào lệch khỏi vị trí khoảng một bước chân hoặc nhanh chậm một giây đều có thể bị trúng đạn của đồng đội. Mỗi một mục tiêu tượng trưng cho bộ đội Việt Nam đều phải chi chít dấu đạn mới đủ yêu cầu. Bắn xong, chỉ huy sẽ đi đếm dấu đạn của từng mục tiêu một để xem có đạt yêu cầu hay không. Người nào quá 3 lần mà không đạt yêu cầu thì bị đuổi thẳng cổ, cho về làm hành chính hoặc làm hậu cần. Ngoài tập bắn, ngày đó lính Mỹ còn phải tập các bài khác nữa như phá khóa, phá bản lề, chặt đứt dây xích bằng đèn xì, rồi thay phiên nhau người này cõng người kia ra khỏi khu tập kích. Nếu ai đó tò mò xem người cõng họ là ai thì câu trả lời sẽ là một quan chức bị bắt làm con tin. Ngày đó, Mỹ còn cẩn thận đến nỗi họ còn chuẩn bị luôn cả những tình huống xấu nhất, như việc khi xuống giải cứu tù binh, rất có thể một số người sẽ bị điên hoặc mất lý trí do bị sống trong nhà tù quá lâu. Chính vì thế mà binh lính phải luyện tập cõng cả những người giãy giụa, la hét cào cấu chống đối. Ngoài những binh lính ra thì trong biệt đội giải cứu còn có cả một bác sĩ. Người này sẽ phụ trách chăm sóc sức khỏe cho các tù binh khi được đưa ra khỏi trại. Nhiệm vụ của bác sĩ là chuẩn bị quần áo, dép cao su, chăn ấm và quan trọng nhất là đồ bịt tai chuyên dụng. Đây là thứ quan trọng nhất bởi phi công ở trong trại yên tĩnh đã lâu. Bây giờ ngồi cả tiếng đồng hồ trên trực thăng, âm thanh phát ra của các loại động cơ quá to có thể khiến cho các tù nhân điếc hoàn toàn. Chuẩn bị mọi thứ đã xong, bây giờ việc của Mỹ là chọn thời điểm để tấn công. Theo các chuyên gia khí tượng thì với đề bài mà các chỉ huy đưa ra, thời điểm tập kích cần rơi vào ngày có thời tiết đẹp, có trăng để soi, thì trong năm 1970 chỉ còn thời điểm từ ngày 20 đến ngày 25 tháng 11. Còn nếu không thì phải đợi tới tận tháng 3 năm sau. Tất nhiên là đợi sang năm sau thì không thể nào được, vì người dân Mỹ đang kêu gào quá gấp và không cứu được phi công để có thể có được lợi thế trên bàn đàm phán Paris lúc đó thì cũng lại rất khó. Chính vì thế mà chỉ còn lựa chọn từ ngày 20 đến ngày 25 tháng 11. Khoảng thời gian đã có, vậy cụ thể hơn là tập kích vào giờ nào? Ngày đó, Mỹ theo dõi mọi hoạt động của mình cực kỳ sát sao. Những người dân ở cạnh trại tù Sơn Tây còn chả biết gì về hoạt động của mọi người trong đó. Ai có hỏi thì cũng chỉ biết đó là một kho cất giữ hàng hóa của bộ đội, chứ chả ai biết trong đó hoạt động như thế nào. Thế nhưng Mỹ vẫn có thể tìm được cách để theo dõi tất cả mọi hoạt động của mình.
Các tình báo CIA của Mỹ ngày đó giả vờ làm nhân viên của Hội Chữ Thập Đỏ Quốc tế vào xem xét đời sống của các tù binh, tay bắt mặt mừng rất rôm rả. Thế nhưng nó theo dõi rất tinh tế mọi hoạt động dù là nhỏ nhất của mình. Nó tính toán được mấy tiếng thì chúng ta sẽ thay người gác chòi canh một lần, để rồi nó sẽ tính toán được cụ thể mấy giờ thì mình sẽ đổi ca. Nó tính những cái rất nhỏ nhặt đó bởi vì nó biết rằng lúc đổi ca gác là lúc mình sơ hở nhất. Người hết ca thì mệt mỏi uể oải đi về, còn người mới đến thay thì chưa sẵn sàng lắm. Cụ thể thời điểm đó nó đột kích vào thì bộ đội của mình không kịp trở tay. Thời gian của cuộc tập kích đã có, Mỹ còn tính toán rất chi tiết về việc nghi binh rồi đánh chặn mình như thế nào, sẽ đặt thuốc nổ ở cầu nào để đánh sập, cản đường quân ta ứng cứu. Hải quân của Mỹ sẽ đánh vào Hải Phòng vào giờ nào để nghi binh cho Sơn Tây. Mọi thứ đều được lên kế hoạch chi tiết đến từng giây. Cuối cùng thì thời gian được chốt là vào đêm ngày 20 tháng 11, do ở Philippines đang có bão, nhiều khả năng sẽ đổ bộ vào Việt Nam. Mọi thứ đã xong, thế nhưng đùng một phát, 16 giờ 30 ngày 19 tháng 11, chỉ còn cách giờ G vài tiếng thôi, thông tin tình báo chuyển về cho chỉ huy Mỹ nói rằng tất cả tù binh đã được chuyển đi nơi khác. Vậy cuối cùng thì cuộc tập kích đó có được triển khai hay không? Tất cả sẽ có vào số sau, được phát vào lúc 21 giờ ngày 1 tháng 11 trên kênh của Tuấn Tiền Tỷ. Vâng, và chương trình Đàm Đạo Lịch Sử ngày hôm nay xin phép được tạm dừng tại đây. Xin cảm ơn sự quan tâm theo dõi của tất cả quý vị và các bạn. Và hãy nhớ đăng ký cho kênh Tuấn Tiền Tỷ để em đạt được 1 triệu sub đấy nhé. Phụ kiện điện thoại xịn sò, Vsen họ bán cả kho set này. Nhiều món công dụng cực hay, sướng điện thoại mà sướng cả tay người dùng. Nhân dịp thị trường, Vsen đang có chương trình giảm giá tới 90% cho mọi sản phẩm của mình đến hết ngày 31 tháng 10. Hãy nhanh tay sắm cho mình một món đồ ưng ý nhất nha sếp nhé. Vsen, ông trùm về phụ kiện điện thoại.